Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm slime ha, như cái slime vừa nãy mình cho các bạn coi á. Bây giờ mình cần chuẩn bị là hồ nước, thế nhưng mà slime mới được nha các bạn. Một cái hố đựng màu, đồ để quay và nước. Trước tiên mình sẽ bỏ hồ vào, ha. Các bạn bỏ hồ vừa đủ nha các bạn. Rồi. Tiếp theo mình sẽ bỏ màu nước hay là kiểu kim tuyến gì cũng được nha các bạn. Màu nước hay là kim tuyến gì cũng được nha. Lên. Màu này rất là đẹp ha. Này. Tại trong cái chén này hồi nãy mình đã có nước rồi. Bây giờ mình chỉ cho vài giọt nhỏ nhỏ thôi. Mình chỉ cho chút xíu thôi, tại vì cho nhiều quá nó sẽ chảy ra luôn. Thì mình quậy lên ha. Chết rồi, bỏ nhiều nước quá rồi. Bỏ thêm hồ, ta bỏ nhiều nước quá. Quậy lên. Thử cái này. Thế thì mình sẽ bỏ xuống trong mắt áo slime nha các bạn. 1, 2, 3, 4, 5. Ý mình quên. Mình phải bỏ thêm các bạn nhớ phải bỏ thêm hồ khô nữa nha các bạn. Các bạn nhớ phải bỏ thêm hồ khô. Bỏ thêm hồ khô nha các bạn. Để mình lấy hồ ra. Bỏ một miếng nữa nha. Đây, hồ khô này. Dầm hồ khô ra trước nha các bạn. Nãy mình quên. Giờ quậy lên ha. Vừa quay vừa dầm cho cái hồ khô nó tan ra ha. Mình sẽ bóp cho hồ khô nó tan ra luôn. Nên mình phải cần bỏ thêm thuốc nhắm mắt vào ha. Vì gặp một sự cố trục trặc cho nên các bạn thông cảm cho mình nha. Thế nên là mình phải bỏ hồ màu và nước, rồi mình phải quậy lên và mình phải bỏ thêm hồ khô vào, nó mới ra ha. Quậy lên. Quậy lên. Mình thấy nó hơi lỏng, mình phải bỏ thêm nhâm mắt 2 giọt thôi các bạn. Rồi.
mình quậy đều lên ha. Quậy lên sẽ thế này. Mình thấy nó chỉ cần hơi lỏng. Cho nên mình phải bỏ thêm nước mắt ha. Mỗi lần cho thêm thuốc nhuộm mắt các bạn nhớ là chỉ bỏ thêm 1 đến 2 giọt thôi ha. Nếu như 1 đến 2 giọt không được thì các bạn phải cho 2 đến 4 giọt ha. Này. Đấy, các bạn thấy không? Đây, slime. Như vậy chưa ra nha, để mình coi nó có dính tay chưa ha. Nếu như mà nó còn dính tay mình sẽ bỏ thêm thuốc nhuộm mắt ha. Nó hết dính tay rồi nè. Mình sẽ bỏ thêm thuốc nhuộm mắt ha. 1, 2 thôi. Tại vì trước đó mình đã bỏ nhiều rồi. Gọi lại là xong ha. Đây. Slime của mình đã hoàn thành như này. Không có dính tay ha. Đó, slime. Slime. Cho các bạn coi. Mình sẽ lấy thêm ha. Mình sẽ lấy thêm. Để ra hết luôn ha. Đó. Lấy thêm nè. Hết ra luôn ha. Rồi, hết rồi. Đó là slime của mình để làm. Tại vì hồi nãy có một số trục trặc với cái phần hột khô cho nên nó không có được nguyên vẹn lắm ha. Nó không có được vậy lắm ha. Nhưng cũng không sao. Đấy. Slime còn hay gọi là chất nhầm ma quái các bạn. Không có giống đây nè. Đấy. Này, nhìn nha. Đó. Cái này là do một số trục trặc ha, chứ không thôi là nó sẽ ra như thế này nè. Đó. Đây nó cũng bị chặt. Thì nó sẽ là như thế này nè. Đó. Đẹp phải không? Rất là đẹp phải không? Thì có một số trục trặc vào cái phần hột khô cho nên nó sẽ như thế này thôi. Chứ thông thường nó sẽ đẹp hơn rồi ha. Nó có những cái cạn hột khô nhưng không sao ha. Dạ. Bây giờ đấy mình đã hết rồi. Các bạn hãy nhớ
like, subscribe và comment cho video của mình nha. See you again. Bye bye.